Test. That. Healthy. Bring the side teeth gently together and Pushed my Just shoulder. say hello. Hi. Hi, what's your name? I had my name is Zab. My name is Zab. Yes. And how old are you? Penny. Wait a minute. I'm searching for something. the portion of Okay. only in Per. sure. Đúng không? Wait, When the portion of the word Chị đã it đọc ends gì? is Chị đã- meaningless in Sai. terms of the whole word. yeah, when the portion Chị of đã the đọc word cái it ends is meaningless in terms Bờ. of the whole Đúng rồi. word. For Bờ. instance, Đúng rồi. this is the Bờ. difference between the soft G Bờ. in singer nhá. and the hard G in Bờ. anger. Bờ Right? là For instance, Bờ. a singer sings, Bờ. but an anger bờ, giống như là doesn't nó end. bờ một phát ra trong Right? nó So the hơi at the đợt end of ra that trong word bờ is á. meaningless in terms of the whole word. That has a Còn hard nếu G. mà So it'd be like anger, ta luôn khi nó phát ra ankle, khi nhanh vậy. tangle. I felt Bờ, anger bờ, when bờ, my bờ, ankle bờ, got bờ. Cái đó là chỉ ngầm tangled miệng in lại the thôi, đó line. là bờ đây đúng không? Âm này. Đâu, em đọc đâu có hơi đâu. Nhá, xin hãy kiên nhẫn, xin hãy kiên nhẫn. Nha, bây giờ nó thì đó thì em mở tiếng Anh chị nghe. Ờ. Rồi người ta tự Cool. Way. One. away slightly. Part. Those in the left column. Ridge. Bờ, Just a little. bờ, body. Bờ, bờ, Point. Music. Negative. Ghi Tongue. lại từ đó. And there is a paper cab. Paper. Cab. Để đấy này. Ê, dạ. Bữa sau em dạy chị âm gì á, em ghi cho chị nhiều từ mới đi. Nhiều từ á, nhiều từ gì nè. Để làm gì? Để chị học cái từ đó xong em cho chị đọc vậy đúng không? Sao chị không học trong bài của chị? Bài dài mà em cho bài rồi mà. Ở trong bài thiếu gì từ trong á? Bài phải viết ra nữa hả? Bài tại sao phải viết ra? Bài phải nghe mà. Biết học âm là để làm gì không? Cái này Là để nghe. Nghe và nhận ra được là trong cái bài đó nó đang nói âm đó. Mà bây giờ chị viết nó ra được là chị phải viết đúng, chị phải biết đúng từ chị mới viết ra được đúng không? Trong khi bây giờ thằng này nó đọc một từ mới hoàn toàn, chị phải biết cách viết được nó, thì bây giờ chị phải phân biệt được hai bờ với bờ chứ, đúng không? Cho nên nghe không phải dựa vào từ mình quen mà nhận ra, mà là nghe và dựa vào âm người ta đang đọc để nhận ra. happen. Cái chữ happen á. Cái chữ bờ chị cũng có há ra gì nữa đúng không? Chị trước cho nó âm kim ra này. Happen. Happen. Đúng rồi. Happen. Happen. Sustain the I S in these arrived in sentences. Guatemala on the These day of the sentences and day, play it for full. November 1st. The unvoiced labial stop. Bờ. Ê, Feel từ a từ chị hỏi chút pulsation in nữa. the Phải đi. Voice, unvoiced. now. Tap Cái nào the rung, cái drum nào beat. không rung? Voice là gì? Là âm thanh đúng không? Ừ, Là rung đúng không? voiced. Đúng rồi. Bữa chị nói chị kiểu. Unvoiced là không, un là góp đằng trước là nó Ừ. phủ định nó lại Ôi mà. nhưng ngữ hai đứa ngồi suy nghĩ là không có âm ra hay là không có rung gì á, nghĩ không được. Voiced and unvoiced. Unvoiced. Đó, em chỗ này đọc tờ. Ừ. Unvoiced. Rung đi với rung, không rung đi với không rung, sợ không rung thì đi với tờ chứ sao? Có cái quy tắc gì đó. Em nói chị rồi mà. Em nói chị là gốc ed và gốc s. Ed này. Nên chị bắt đầu một cái này là một t này. Còn nếu mà chẳng hạn như plan, Plan. âm này là âm n, âm rung. Âm rung. Thì ở đây sẽ không rung. Rung đi với rung, không rung đi với không rung mà. Ủa chứ không phải là không rung. Nghĩ sao vậy? Đi Đi với rung. đi với đôi với nói chứ sao đi riêng ra sao À, đọc vậy được? hả vậy? Là không rung. Cái này là d. Blend. Blend. Đó, ví dụ Ủa vậy. vậy sao ngày xưa người ta chỉ mình cái gì? Cái chào đi thì bây giờ mình học mình Không, biết người ta hơn. ý chị tại sao nguyên một thời giáo dục dạy kiểu vậy? Thì trong khi người ta không dạy dựa vào âm. Ok. Không, bây giờ mình nhận biết rõ ràng hơn tại vì sao này? Tại vì chẳng hạn Vậy này, thì mình phải học thuộc âm nào rung âm nào không rung. cái đó thì dễ mà mình phát ra mình tự biết nó rung hay không mà. Ừ. Thì đâu có rung đấy đâu. Nhưng mà d rung đấy. Đó, cái đó gọi là rung hay không rung. Không biết tại sao lại rung đi với rung mà không rung đi với không rung không? Không. Chị đọc this, có chị đọc được không? This. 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 This.
This Trong khi this là hai cái nó cùng vị trí this. Invoiced. Còn tờ với sở cũng vậy, nó cần nhau là chỉ cần bật một phát cái ra luôn. Đó, mà this là phải đổi vị trí lưỡi rồi. Trong khi tại sao cùng vị trí phải đọc đi với nhau á? Quy tắc họ chỉ để đọc dễ, phát âm dễ hơn. T in these words. T in these words. Wait. Wait. Start. Từ Ripped. giáp. Tat. Đúng á, cái từ đó là chị băn khoăn nhất á. Bắt đầu đúng không? Em đọc chị nghe thôi. Start. Start.